bạn cách may khẩu trang. Mà khẩu trang này mình may rồi đeo vô là vừa khít với cái mặt của mình, nam với nữ đều một size. Thì mình cần cái này là 6 inch và chiều ngang và chiều dài thì cũng là 6 inch 1/4. Cái này là xuống từ trên xuống dưới này là 6 inch và chiều dài như thế này là 6 inch 1/4. Sáu inch thì mình để đây là 3 inch, mình chia làm 2 là 3 inch. Bên này cũng vậy, 3 inch. Bên đây mình sẽ cho là 1,5 inch. 1,5 inch và 1,5 inch mình chia 2 ra, 1,5 inch và 1,5 inch. Trên này á là mình cho 1,5 inch. Cái này là 1 inch 1/2. Ở dưới này thì mình cho là 1 inch và 1/4. Một inch 1/4. Các bạn mới gạch như vậy. Và bẻ cong cái thước như vậy. Bẻ cong thước. Ok. Và bẻ cong cái thước. Thì ra cái chỗ 1 inch 1/2 là cái thớp để người mũi, và cái này là cái bottom. Ok. Đây mình mới gạch thẳng. Cái này mình gạch thẳng ra. Sau đó bạn mới đánh cong cái này xuống để cho cái chớp một đánh cong như vậy. Ok. Vậy là cái khẩu trang mình đã hoàn thành. Sau đó bạn dùng kéo. Rồi mình đã có một cái sample cho khẩu trang. Này nè, mình mới đới xuống và mình cắt làm 4 miếng như vậy. Okay. Cắt 4 miếng vải ngoài này ha, 4 miếng. Thêm cái mẫu mà nãy mình chỉ các bạn đó. Và 4 miếng cotton màu trắng là chạy ra 8 miếng. Và 6,5 inch dây thun. Nếu có dây thun tròn thì mình làm dây thun tròn, còn không có mình xài dây thun này. Dây thun nhỏ dẹp này cũng được. Và cần một cái cây lin stick này. Nó ở trong nó có cái cọng mà để mà mình gắn nơi chóp mũi để khi mà mình may. Cái này dài như vậy thì mình bẻ đôi nó lại, mình xài phân nửa thôi. Cho mỗi cái làm 1/4. Bây giờ mình lấy 2 cái miếng, mình gập đôi lại và mình đạp nó. Đạp hết 8 miếng này thành 4 miếng. Sau khi mình đạp dần 4 miếng như vậy thì mình nhớ cái chỗ mà mình làm cái thớp á, mình để một miếng này với cái miếng này lên trên, nó xem chiều với cái thớp của để mình để lỗ mũi đó, thấy không? Mình sẽ làm như vậy. Ok, mình đạp đôi lại
thì cái thớp nó với cái bề bottom nó như vậy. Xong bạn lấy cái miếng thứ hai, cái chỗ này nè, bạn cắt nhỏ lại một chút xíu, cỡ 3/4 hoặc là half inch thôi, cắt nhỏ lại. Sau đó bạn bẻ như vậy nè, đó, bẻ gấp vô nó như vậy nè. Nếu có máy dắt sổ thì dắt sổ, còn không có mình bẻ nhỏ vô mình đạp hai bên. Nhỏ mình đạp hai bên, và cái miếng trắng này nè mình mới lấy, mình để lên chỗ cái đầu nhọn, cái top part á, mình để như vậy và mình đạp nó lại, đạp hai ở trên và ở dưới. Khi mình đạp xong thì nó sẽ ra như vậy. Và cái này mình làm là 4 lớp, và cái này nó ra như thế này. Sau đó bạn lấy hai cái đầu thớp của nó, bạn để đây nè, để chính giữa của nó, rồi mình đạp bên đây và đạp bên này. Khi mình đạp xong nó là như vậy thì mình mới bỏ qua và mình đạp dằn xuống một đường. Mình sẽ đạp một đường dằn như vậy nè. Đó, mình sẽ đạp một cái đường dằn như vậy. Và sau đó mình để cái cây này nè, mình chia nó ra phân nửa bằng 2 và bạn để đây, mình lật nó ngược lại và mình đạp dằn nó lên. Mình để cái cây clean stick vô á, thì cái chóp mũi này nè nó sẽ ôm cái lỗ mũi mình. Thì mình coi sao ở dưới này nè, cái bạn mới vuốt phía trong ra thì bạn thấy nó sẽ dư ra một chút. Mình lấy kéo mình cắt nó đi, để khi mà mình mai vô phía dưới nó không có bị đùng. Cắt cái này bỏ đi. Sau đó bạn mới lật ngược lại và đạp, lật ngược nó lại và mình đạp một đường thẳng qua. Khi đạp xong nó sẽ như vậy nè, rồi bạn mới lấy cái tay của mình á, bạn luồn nó qua như thế này. Còn dây thun á, mình đạp dằn nó. Và mình dắt sổ hai bên. Nếu mà mình không có máy dắt sổ thì mình bẻ vô một chút như vậy nè, mình đạp nó lên rồi mình mới bẻ lại. Còn nếu mình có máy dắt sổ thì mình chỉ để vô như vậy thôi. Đó, mình mới là để vô như vậy, không vô, và mình đạp qua hai bên. Nếu mà tại vì mình may cái này 4 lớp, nhưng mà sometimes mình có đi ra ngoài mà mình cần thêm á, thì mình sẽ cắt cái nắp kinh này nè. Mình xếp làm 2 và mình nhét vào. Nắp kinh vô đã hoàn thành. Các bạn thử đi.